Kim phi thải quải, chỉ nóng chảy, lửa rực. Nếu bạn hỏi về Thượng Cửu Lưu, tôi không thể nói gì nhiều. Nhưng nếu hỏi thế nào là Hạ Cửu Lưu, bạn có thể nghe câu chuyện giang hồ của tôi. Tập trước kể rằng, ông trùm Dũng Thúc kiểm tra thân phận của tôi. Để chứng minh tôi không phải người của kẻ thù, nên quyết định cho tôi một cơ hội thử sức. Khi về bị mỹ nữ Tiểu Văn kéo vào phòng, không khí mờ ám làm tôi thấy nguy hiểm bủa vây. Nếu anh muốn lấy thân báo đáp, thì tôi sẽ đồng ý đưa sách cho anh. Nếu anh không sợ ngày mai bị xử lý cho chó ăn, thì cũng không phải là không thể. Tôi biết chứ, những kẻ bên cạnh Dũng Thúc đều không phải hạng vừa. Nhưng càng như vậy, càng làm tôi tò mò về thân phận của Tiểu Văn. Tôi bất chợt mỉm cười, xoay người ngồi lại vào ghế. Dám hỏi mỹ nữ gánh vác cây sao nào, tựa vào ngọn núi nào? Tôi đang hỏi theo tiếng lóng xuân điển của giới bói toán, vì trong lòng tôi cơ bản đã đoán được rồi. Cô ấy có lẽ là vệ sĩ bên cạnh Dũng Thúc. Nếu cô ấy thuộc phái Kim Phi Thải Quải, chắc chắn sẽ đáp là gánh cây sao của tổ sư gia, dựa vào bạn hữu nặng tựa Kim Sơn. Anh không cần nói mấy thứ lộn xộn đó với tôi. Tôi nghe không hiểu. Tôi chưa từng lăn lộn giang hồ, cũng chẳng ai dạy tôi những thứ này. Lúc này tôi hoàn toàn đứng hình, vì phán đoán và quan sát của tôi không thể sai được. Nhưng lời Tiểu Văn nói cũng không giống lời nói dối. Chẳng lẽ cô ấy thực sự như lời đồn bên ngoài, chỉ là một người bầu bạn bên cạnh Dũng Thúc thôi sao? Tôi hỏi anh, nếu có một người gọi là anh má, nhận nuôi 7-8 cô gái, cho họ học chữ luyện võ, lúc lớn lên bị bịt mắt và không mảnh vải che thân, đứng trong một căn phòng cho người ta lựa chọn. Theo hiểu biết của anh, thì đây thuộc về môn phái nào? Một tia sét nổ vang trong đầu tôi. Trong lúc đối diện với Tiểu Văn, tôi đã nghĩ đến gần như mọi khả năng có thể. Nhưng sự thật chứng minh thế giới của tôi vẫn còn quá nhỏ. Vậy tôi mạn phép hỏi một câu. Cô sẽ không phải là một trong số những cô gái đó chứ? Nếu không thì sao? Tôi nhất thời cứng họng, thật sự không biết phải trả lời thế nào. Sau khi các cô được lựa chọn, thì bị bán đi sao? Đúng vậy, dù tôi không biết giá cả thế nào, nhưng tôi biết cái giá đó chắc chắn không phải người bình thường gánh nổi. Sau đó thì sao? Người mua các cô về để làm gì? Từ nhỏ chúng tôi đã bị tiêm nhiễm tư tưởng. Để câu chuyện có thể qua vòng kiểm duyệt, tôi chỉ có thể kể dưới dạng lời dẫn, hoặc ẩn đi vài từ để giới thiệu sơ qua. Người mua được gọi là chủ nhân. Bất kỳ yêu cầu nào của chủ nhân cũng không được phản kháng, không được làm trái. Chỉ cần người mua có chút không hài lòng, họ sẽ bị dọn dẹp ngay lập tức. Nhìn nhan sắc của Tiểu Văn, mấy cô gái đó chắc chắn đều là cực phẩm nhân gian. Trong lòng thầm cảm thán có tiền thật tuyệt. Nếu tôi không đoán sai, anh mà đó của cô chắc là người của Lan Hoa Môn trong ngoại bát hành. Môn đệ của Lan Hoa Môn toàn bộ đều là phụ nữ, và đều có thân phận đúng như anh đang nghĩ đấy. Lúc trò chuyện trên tàu, Lưu tiền bối chỉ dặn tôi phải đề phòng Lan Hoa Môn. Giang hồ xưa có câu thả chọc Diêm Vương, chớ đụng Lan Hoa. Vì anh không biết đứng sau lưng họ là đại ca giang hồ nào, hay là thế lực quân phiệt quyền thế, hoặc giả là một ông trùm kinh doanh. Họ có thể biến hóa nghìn mặt. Anh thích kiểu thục nữ đài cát, họ sẽ diễn vai thục nữ đài cát. Anh thích kiểu gợi cảm nóng bỏng, họ có thể ăn vận vô cùng quyến rũ. Chỉ cần anh là một người đàn ông bình thường, thì căn bản không thể thoát khỏi lòng bàn tay họ. Quả nhiên rất thú vị. Người mua cô là Dũng Thúc sao? Không phải. Chủ nhân, nhiệm vụ sau khi mua tôi về là tiếp cận Dũng Thúc, để tôi bảo vệ an toàn cho ông già này. Theo một nghĩa nào đó, tôi nên được coi là một vệ sĩ. Nhưng không lâu sau thân phận của tôi đã bị bại lộ. Nhưng Dũng Thúc không đuổi tôi đi, chỉ bảo tôi cứ đi làm bình thường, sống cuộc đời mà tôi muốn là được rồi. Lúc rảnh rỗi thì nấu cơm cho ông ấy ăn. Nghe đến đây cũng cơ bản xác nhận phán đoán của tôi. Chỉ là quá trình phức tạp hơn tôi tưởng nhiều. Cô rất may mắn đấy. Dũng Thúc đối với cô cũng rất tốt. Nữ nhi Lan Hoa Môn, đa số cuối cùng đều gả vào hào môn, nhưng cả đời đều phải sống dưới một chiếc mặt nạ. Về tôi sẽ chép tay một bản cho cô. Có lẽ ít nhất cần 5 ngày. Được rồi, giờ nói đến chuyện có lợi cho tôi đi. Theo những gì tôi biết về Dũng Thúc, hiện giờ ông ấy cùng lắm là thấy hứng thú với anh, chứ sẽ không ra tay giúp đỡ anh đâu.
Nên việc anh cần làm bây giờ còn rất nhiều. Nghe nói anh đang làm bảo vệ ở Anh Vượng Tử Lầu. Đúng vậy. Thật là trùng hợp quá. Có lẽ đây chính là vận mệnh mà giới các anh hay nói. Mê mơ. Anh hiểu bao nhiêu về Anh Vượng Tử Lầu? Tôi đem tất cả những gì mình biết kể cho Tiểu Văn. Có mấy phục vụ, có mấy đầu bếp, đại sảnh tầng 1, phòng riêng tầng 2, câu lạc bộ tầng 3, bao gồm cả ông chủ, anh Vượng. Khi nào thì vui vẻ với phục vụ trong xe, đều nói ra rõ 10, nói rất đúng. Nhưng có một chỗ sai rồi, Hem. Tầng 3 bề ngoài là câu lạc bộ, nhưng thực tế lại là sòng bạc ngầm lớn nhất thôn Kim Quất. Khách muốn vào phải theo chế độ mời. Con bạc đều là nhà giàu mới nổi địa phương và ông chủ phương xa. Đó mới là nơi hái ra tiền của Anh Vượng Tử Lầu. Nghe Tiểu Văn giới thiệu xong, tôi làm việc ở đó lâu như vậy mà lại chẳng hay biết gì cả. Người vào được sòng bạc tầng 3 đều là tâm phúc của anh Vượng. Dũng thúc bảo anh làm cho tốt, là để anh có tư cách tiến vào sòng bạc tầng 3. Nghe đến đây sương mù trong lòng tôi mới tan hết. Hóa ra câu bước ra từ anh Vượng của Dũng thúc là có ý này. Đang lúc tôi suy nghĩ, một tiếng kêu kinh ngạc vang lên từ cửa. Biểu ca, kinh hãi nhìn em họ đang ngồi trong phòng nữ thần. Hơn nữa trong hai người còn có vẻ thân thiết. Chú may cưa cầm từ bao giờ thế? Tiểu Văn, cái thằng nhóc này không làm gì cô chứ? Nhìn vẻ mặt ghen tuông của anh họ, tôi lại càng muốn trêu anh ấy. Làm gì có cưa cẩm gì đâu, chỉ là suýt chút nữa lấy thân báo đáp thôi. Ơ kìa, đầu anh bị sao thế này? Có phải lại đi dạy dỗ nhau với ai không? Là một tên Đại Hoa, vốn định gây sự với Tiểu Minh, kết quả bị anh chọc giận luôn. Anh họ vừa nghe đến tên Đại Hoa, sắc mặt lập tức trở nên nghiêm trọng. Tôi đoán là lúc này trong đầu anh ấy đang nghĩ cách dắt tôi đi trốn. Nhưng sau khi ngẩng đầu nhìn nữ thần một cái, lại kiên định nói: mặc kệ là Đại Hoa, Tiểu Hoa, dám bắt nạt Văn Văn nhà mình là anh xử lý hết. Đều là hai vai khiêng một đầu cả. Anh không tin hắn có nhiều mạng hơn anh. Tiểu Văn nghe anh họ nói thì che miệng cười, nhưng đôi chân run rẩy đã bán đứng anh họ ngay lập tức. Không phải anh đang đi hát với bạn sao? Sao về sớm thế này? À đúng rồi, họ thấy chưa đã cái nư. Muốn đi uống thêm chút nữa, thế giờ vẫn còn sớm, nên anh tính quay về rủ chú mày đi cùng. Vừa nói, anh họ vừa bá vai tôi kéo ra ngoài cửa. Đi thôi, đến chỗ lão Hải. Tối nay cứ gọi thoải mái. Biểu ca bao tất. Không mời tôi một câu sao? Tiểu Văn, cô có muốn đi cùng bọn tôi không? Được chứ,